qua cây mai rất là to nha. Cái gốc này bự ghê quá. Cây mai thật sự khủng khiếp. Cái cây đó mới độc á em. Cái nhỏ nhỏ là gốc bự á. Ừ. Cây đó là quá dữ luôn. À vậy hả? Đó nè, đục bỏ mấy cái thân lớn đó, để mấy cái chồi thôi. Wow. Quá đẹp luôn. Quá đẹp.